Sự độc hại của game show người mẫu có hàng hồ, thành hàng. Từ đầu năm đến nay, game show ca nhạc vẫn phủ sóng truyền hình, mạng xã hội vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Các show về người mẫu quay trở lại với đa dạng mô típ mới tạo độ thảo luận khá tốt, nhưng để lại nhiều tiêu cực khiến khán giả nao ngán. Sân chơi ca nhạc ồ ạt trở lại, chiếm sóng show truyền hình. Trên thị trường game show thời điểm này, những chương trình ca nhạc đang chiếm sóng với số lượng lớn, đủ thể loại, mô típ khác nhau. Không chỉ phát sóng trên truyền hình, một số nhà sản xuất chú trọng đăng tải lên các nền tảng mạng xã hội, thu hút lượng lớn khán giả. Nhờ có những game show được đầu tư từ hình ảnh, nội dung, bài hát, ca sĩ, nhiều ca khúc nhạc Việt từ đó đã có cơ hội hồi sinh. Đây được xem là tín hiệu đáng mừng cho thấy công chúng vẫn đang hát những giọng ca chất lượng. Game show vừa có tính giải trí nhưng vẫn đảm bảo chuyên môn, nơi âm nhạc là cốt lõi. Khán giả có nhiều sự lựa chọn tiếp cận với các thể loại nhạc, chọn xem trên truyền hình lẫn nền tảng mạng xã hội như biển của hy vọng là cả hát ca, sẽ hoài niệm. Giao lộ thời gian, sắp tới là xuân hạ thu đông rồi lại xuân. Thời gian qua người hâm mộ được chứng kiến nhiều sân khấu vivan của Giáp Việt mùa 3, màn trình diễn tuổi trẻ, nhiều màu sắc của Việt Nam Idol hay những phần trình diễn đầu tư. Phải đoán định của dàn nghệ sĩ của show ca sĩ mặt nạ, trải qua nhiều vòng tuyển chọn, Việt Nam Idol trở lại sau 7 năm vắng bóng với diện mạo mới, tìm thần tượng thế hệ Gen Z. Họ cho thấy sự chuyển mình mạnh mẽ trong phong cách và tư duy âm nhạc. Dàn thí sinh năm nay được đánh giá đồng đều, có giọng hát lẫn ngoại hình nhưng dường như vẫn an toàn, chưa có sự bứt phá rõ rệt. Hai người có giọng ca khủng, nội lực, càng về cấp vòng sau, độ hot của chương trình càng suy giảm. Tuy nhiên không thể phủ nhận chương trình đã cho thấy sự nỗ lực trong việc đổi mới, tiếp cận đối tượng khán giả trẻ. Giáp Việt mùa 3 có sự thay đổi lớn đến từ các huấn luyện viên. Sau mùa 2 kém nhiệt, chương trình cho thấy cố chuyển mình đang ghi nhận nhiều dàn thí sinh chất lượng, cá tính, màu sắc. Độ thảo luận về show cũng hút dư luận hơn so với mùa trước đó. Tụt lùi với Blackpink có lẽ là trường hợp đáng tiếc của ca sĩ mặt nạ khi không tận dụng được sức nóng từ mùa 1 hay vì giữ nguyên luật. Game show đã có chút thay đổi về cách Thomas Scott lợp xiệt, đối đầu cũng như cách biên tập khiến chương trình không thể bùng nổ như mùa trước. Nhiều người hâm mộ thể hiện sự khó hiểu trong cách thay đổi nhưng vẫn đánh giá cao chất lượng nghệ sĩ và màn trình diễn của họ khi tham gia chương trình. Show thực tế kết hợp quảng bá du lịch Việt. Về sân chơi game show thực tế, yêu cầu khả năng vận động, chủ yếu tổ chức ngoài trời, hành trình rực rỡ, 2 ngày 1 đêm là hai đại diện tiêu biểu đang là bước hiện nay. Bên cạnh việc công nhận những yếu tố thú vị từ show nước ngoài, các chương trình này đưa khán giả trải nghiệm bản sắc từ văn hóa, ẩm thực, kết hợp quảng bá du lịch Việt Nam. Tuy còn xảy ra một vài tranh cãi, không thể phủ nhận hai game show trên vẫn thu hút được lượng khán giả trung thành, lượt truy cập trên các nền tảng mạng xã hội. Chỉ số truyền thông của dàn sao tham gia chương trình đều khá khả quan. Một số nhân tố chủ chốt giúp những show này giữ nhiệt là sự góp mặt của Trường Giang, Lê Dương, Bảo Lâm, chiều trò ganh nao ngán của show người mẫu. Các chương trình về người mẫu tạo sức thảo luận tốt trên mạng xã hội, nhưng theo chiều hướng khá tiêu cực. Theo như mentor chứng kiến màn hội tụ của 4 ngôi sao truyền hình thực tế ăn khách Thường Giang, Thanh Thản, Hồ Ngọc Hà, Lan Khuê. Họ có những màn đối đầu căng thẳng để bảo vệ thí sinh trước luật chơi, cách chơi được đánh giá lạm quyền, làm lố. Mỗi tuần khán giả lại xôn xao bàn tán về drama với từ thí sinh đến các huấn luyện viên, người đồng trịch chương trình dự diễn tiến. Trước đó, một số người mẫu khác là The Face cũng để lại nhiều tai tiếng ngay từ những tập đầu. Chương trình ngập tràn tiếng cãi vã, bị đánh giá cố tạo drama khiến khán giả gào hãn. Dàn thí sinh dường như vô hình trước màn đối đầu, mâu thuẫn giữa các huấn luyện viên. Đà Han Phương Oanh, người bóng Việt trình diễn ở 4 tuần lễ thời trang lớn nhất thế giới, chia sẻ trong show Chit Chat rằng các chương trình thực tế về người mẫu cần thay đổi. Góc nhìn ở các chương trình này sẽ khiến cho khán giả đánh giá sai về công việc, con người. Điều này là con dao hai lưỡi khiến cho họ bị dè bỉu, bàn tán. Tôi nghĩ cần thay đổi cách làm chương trình, khiến nó tích cực, tươi mới và chuyên nghiệp hơn. Đồng suy nghĩ với Phương Oanh, fashionista Khánh Linh chia sẻ cô từng có ý định không theo nghề người mẫu sau khi chứng kiến sự độc hại của game show truyền hình thực tế. Phần lớn các show về người mẫu phải chăng người ta thích nhìn phụ nữ cãi nhau. Tôi thấy buồn cười. Mọi người không hỏi những vấn đề đáp mà chỉ được quan tâm cô thích ai, chê trách ai và thể hiện thách thức căng thẳng. Ở thì phần show hẹn hò không có gì nổi trội. Người ấy là ai mùa năm đã hoàn thành chặng đường nhưng không tạo được sóng. Bản buồn hẹn hò, tỏ tình hoàn mỹ vẫn được tiếp nối vì gây dựng được lượng khán giả riêng dù không có nhiều điểm nổi bật. Cuộc chiến giữa show phát sóng truyền hình và nền tảng số vẫn đang tăng kè với nhau, buộc các nhà sản xuất phải nỗ lực sáng tạo nhiều hơn để giữ chân người xem. Vì thế, cũng phải nhìn nhận rằng khán giả đã thông thái hơn nhiều, chẳng hề khó để nhận ra chiêu trò, thậm chí là kịch bản sẵn từ chương trình. Drama là giao vị không thể thiếu của các show truyền hình thực tế, nhưng áp dụng thế nào? Tần suất ra sao để không bị tác dụng ngược còn là bài toán khó giải của các nhà sản xuất.